전동기 트러블슈팅에 대해서 말씀드리겠습니다. Phần này đến phần 2 để sẽ giới thiệu qua một vài trường hợp về xử lý sự cố động cơ. 트러블슈팅 과정과 트러블슈팅 테스트 10개에 대해서 말씀드리겠습니다. Về thứ nhất là mình sẽ về các quy trình xử lý cái sự cố động cơ cũng như các trường hợp xử lý sự cố động cơ. 특별하게 뭐 트러블슈팅 프로세스 과정이 특별한 건 아니고 Đây là quá trình xử lý khi mà có vấn đề động cơ ạ. 나타나는 현상을 가지고 Mình sẽ xác nhận các triệu chứng ở 이게 động cơ. 우리가 필요하지 않았냐 Đây 판단하시라고. mình sẽ phải xem xét là có cần phải sửa hay là không. 그다음에 이제 그 나타나는 현상이 전동기 자체의 문제냐 아니면 어떤 펌프 쪽으로 인해서 발생하는 문제냐 아니면 전원 측의 어떤 차단 쪽에서 발생하는 문제냐를 구분을 하셔야 됩니다. Sau đấy thì mình phải xác định cái nguồn gốc của triệu chứng là từ nguyên nhân từ chính cái động cơ của mình hay là nguyên nhân của những cái phần bên ngoài, ví dụ như là do bơm, do quạt hay là do nguồn cấp điện cho động cơ. 전동기 자체가 문제가 아니라면 이제 해당 부서에 해당 문제냐 얘기를 하면 되고요. Thì ví dụ như là nếu mà không phải do động cơ mà do các vùng khác ấy, thì là mình sẽ phải liên hệ với các bên quản lý những cái bộ phận khác. 전동기 자체의 문제라면 이제 전동기 담당자가 고민하셔야 되겠죠. Nếu mà do động cơ hỏng hóc do cái triệu chứng của do động cơ thì lúc này là nhân viên kỹ thuật động cơ thì mình sẽ phải xem xét động cơ. 설득 프로세스를 특별하시는 것 같고요. Cái phần liên quan đến quy trình xử lý sự cố thì mọi người có thể tham khảo những cái để thấy. 전동기에서 나타날 수 있는 문제점 10가지에 대해서 이제 Thì ở đây là có khoảng 10 các cái vấn đề cách xử lý sự cố động cơ ở đây. 첫 번째가 모터가 구동이 안 되는 경우입니다. Trước tiên là động cơ cái rotor nó không hoạt động. 모터 구동 안 되는 경우에는 가지고 베어링이 잠겼다든가 Ví dụ như là trong trường hợp động cơ không khởi động ấy, thì cũng có thể là do ổ kẹt hoặc là cái rotor nó bị khóa. 모터가 어제 Rotor bị kẹt hoặc là cái 여기에 껴가지고 이제 모터가 안 되는 경우. 그다음에 스테이터 완싱 데미지를 입어서 없어져버린 어떤 자력을 행사하지 못하는 경우, hoặc là có thể là do hư hỏng cái dây quấn stator 모터 없애버린 데미지. hoặc là có thể hư hỏng cái cụm rotor. 그다음에 고정자의 터미널 쪽에 문제가 있어가지고 기동이 안 되는 경우는 많죠. Hoặc có thể là hư hỏng cái phần terminal, cái phần nối kết nối giữa đầu cực stator này. 뭐 여러가지 그냥 그 고정 원인에 대해서 확인만 하면 되는 거고요. 특별한 건 없습니다. Ở bên cạnh thì mọi người có thể thấy là các phương pháp để kiểm tra vấn đề, phương pháp để xác định vấn đề. 우리가 그 아까도 말씀드렸지만 그 관성이 큰 부하 예를 들어가지고 팬을 구동하는 전동 이런 것들은 Ví dụ như cái như này nói những cái động cơ lớn, Để cái cái động cơ của quạt chẳng hạn. 기동 시간이 아주 많이 걸립니다. Thì cái thời gian khởi động của nó rất là tốn nhiều thời gian. 그 사이에 이제 그만큼 기동전류가 6배나 6배나 6배 되는 그 기동전류가 아주 오랫동안 흐르기 때문에 Ví dụ cái dòng điện, một cái dòng điện lớn cấp 5, cấp 6 đến 10 lần nó đi qua, nó đi vào để cho động cơ nó khởi động. 데미지 있는 경우가 많습니다. Thì trong những cái động cơ thì nó hay gặp vấn đề hỏng hóc trong cái quá trình khởi động động cơ. 여기 복수기 지붕을 뭘로 잡죠? 복수기 지붕을 뭘로 잡습니까? 목수기, 진공, 목수기, 컨덴서. condenser. 이거 전기 컨덴서가 아니고 Cái chân không của condenser của mình là dùng cái gì để tạo chân không? 진공 펌프 몇 대죠? Cái bơm chân không của mình có mấy cái ạ? Hai cái. 세 대? 2 cái. 세 대? 3 cái. Ba chứ. 3 Một cái. thì mà đi đâu mình Thế ngưng thì- Bình ngưng mình ngưng hai cái, mình ngưng hai cái, thì không hai cái. Đây là 1 cái. 네 대. Tổng cộng 8 cái. 그러면 맨 처음에 Nhớ thôi thì 이 국보 6대라고? 진짜? 그러면 맨 처음에 진공을 잡을 때 진공 펌프를 이용해서 진공을 형성하고 khi mà mình bắt đầu cái bơm chân không mình
그럼 스팀이 나오면 그 다음에는 진공 유지를 뭘로 해요? Rồi steam nóng nhá. 네. Sau đấy thì hơi nước nó tạo ra đúng không? Thì lúc này thì mình tạo chân không bằng cái gì ạ? Sao không hiểu? 에어 이랩차 사용합니까? 이해가 안 됐대요. 안 된대? 네. 이거 진공 걸고 스팀 나오고 국수기 진공 펌프 몇 대? 4대? có bốn cái bơm chân không đúng không ạ? Có 4 cái. Hai cùng, một Hai cùng là cùng. bơm chân công 두, cho hai cùng nhau một cùng này. 두 군데가 있대요. 그래서 군데? 4개, 4대. 4개 4대? 네. 아, Hai cùng thêm một gói. Mỗi hai cụ mỗi bên mỗi cụ 4 cái ạ? Mỗi cục 2 cái. mỗi cụ 2 cái ạ? Hai cái. 두 대 이렇게 4대. 4대. 맞지? 컨덴서가 2대라는 얘기. condenser của mình là có 2 cái nên là sẽ là 2 cụ, mỗi cụ 2 cái bơm chân không đúng không ạ? 그러면은 나중에 잘 모르겠구나. 그거 말고 그 진공 펌프 말고 그 컨덴서 진공을 유지하는 게 따로 있는가요? Cái ngoài để giữ chân không vào cái condenser ấy, thì ngoài cái bơm chân không mình có dùng cái gì khác để cho nó tạo để cái đấy nó là luôn luôn trong tình trạng là chân không không ạ? 없어요? Đấy là được nói. 어쨌든 그 제 경험에서 제가 경험한 건데 그 복수기 진공 펌프가 그 부합 제가 이게 컨덴서 얘기하니까 모르니까 복수기 찾아봐요. cái condenser cái bình ngưng á, đúng không? Thì bình ngưng của mình ngoài bơm chân không ra để nó giữ là chân không ạ, thì còn dùng cái phương pháp nào để nó giữ chân không hay không thì đấy là thầy hỏi, nên mình chỉ dùng mỗi bơm chân không để có giữ trong tình trạng chân không thôi. Nhiều bơm chân không? Dạ. 그 안에가 이제 팬처럼 생긴 임펠러거든요. 큰 임펠러. 진공 진공 펌프를 그러니까 공기를 빼내기 위해서 내부에 큰 임펠러가 달려 있어요. cái trong cái bơm chân không ấy thì để hút không khí ra tại chân không ở bên trong nó sẽ có một cái bộ phận như là cái quạt đấy. 그래서 그 진공 펌프를 돌리기 위한 전동기가 있는데 Nên là cái động cơ để mà khởi động cái bơm chân không đó. 그 팬에 이제 이물질 같은 게 바닷 컨덴서에서 계속 이게 그 공기를 배출하다 보니까 거기에 이제 이물질이 끼는 경우가 많이 있어요. Nên trong trường hợp là bởi vì bên trong nó có cái quạt để hút không khí ra từ để tạo chân không đúng không ạ? Thì cũng có những trường hợp là nó hút cả tạp chất ra bên ngoài. 예, 그런 경우에 이제 전동기를 처음에 이제 그 Nên là nó sẽ bay về phía động cơ của mình cả. 진공 펌프를 기동하기 위해서 저 스위치를 넣게 Chỉ 되면 cho Không, không, không phải Dạ. cái bơm chân không á, cái động cơ đến một số cái bơm á. Đây, không có cái hộp này. Đây không phải đây cái điểm. Đây, nó bơm câu đấy. Cái này dùng thì Là chỉ qua bơm thôi. Nếu mà là hộp qua bơm thôi chứ không có qua động cơ. Bơm nó không cơ. 그리고 팬 같은 거 없고요. 이 안에 지금 큰 팬이 들어있어요. 이 안에. Thế 이 mà 안에 ở chỗ này trong này nó sẽ có cái phần như cái quạt ở bên trong ấy. Đây, Cái phần này ở bên trong này kia. đây này. Đây động cơ nhá, hộp số nhá. Đây là cái bơm này. Dạ. Thì mình qua cái hộp số đây Dạ. thì không có cái đây cả cái đường ống để mà cái đối với condenser này. Thì không có cái gì quan trọng để động cơ chỉ có thể nổi tại hộp số này. Đúng rồi, nhưng mà thầy đang nói là ở trong này nó có một cái phần cái quạt. Đúng rồi. Vâng. Thì là thầy đang nói khi mà nó hút để tạo ra thì có thể là có tạp chất đi ra cùng từ cái quạt. Chứ không phải là cái quạt này nó lên trong cái động cơ. 그래서 그 전동기 안에 이제 그 안에 쓰는 팬이 관성이 굉장히 커요. 관성이. 그래서 그 팬을 돌리려면 이제 전동기가 처음에 기름을 많이 먹는데 거기 어떤 팬하고 팬에 이제 이물질이 끼면 팬이 잘 안 움직여요. 그런 경우에는 이제 마치 로타가 Thì giống như là thì này nó cũng có trường hợp là cái quạt ở bên trong của cái bơm ấy ạ. Thì để khởi động được để quay được cái cánh quạt đấy thì cái động cơ lúc đầu ấy nó sẽ tốn rất là nhiều lực để
quay được cái quạt ở bên trong cái bơm, nhưng mà cái quạt của cái bơm đấy nó hút không khí từ nó hút ra để tạo chân không ấy, thì nó có thể là có tạp chất dính vào cái quạt đó, làm cho cái quạt đấy nó kẹt hoặc nó khó quay, thì mới dẫn đến trường hợp là có thể là cái rotor nó bị ngưng từ cái động cơ rotor nó bị nó ngừng và nó không hoạt động ạ. 그런 경우에는 이제 전동기가 그러니까 기동하지 못하는 돌아가야 되는데 Thì là lúc đấy là động cơ của mình sẽ phải 스틱 작업하면서 이제 nhưng mà 전동기 cái 생각되는 cái quả bên trong nó có tạp chất nó kẹt hoặc là nó quay chậm ấy thì nó sẽ dẫn đến việc là cái ổ rotor này nó bị kẹt theo và nó ngừng ạ. 어쨌든 전동기가 구동이 안 되면 이게 기동 스위치를 넣었는데 구동이 안 되면 전동기 손상되는 경우가 물론 보호제가 있긴 한데 전동기 손상으로 이어지는 경우가 다반사예요. Nên là nếu mà mình ấn khởi động động cơ nhưng mà động cơ này nó lại không hoạt động thì là rất dễ dẫn đến mình tình trạng là bị hỏng động cơ. Mình phải tìm được khi mà nó ngừng hoạt động là mình phải tìm được nguyên nhân của nó luôn. Chi tiết thế. Số 12 á, kiểm tra startup của chỗ 12. Hai đâu, ý bờ. 네, Bây 이거 giờ anh Ninh. Giờ thầy đã ký về cái chỗ đó cho bọn em. 그 부분이 좀 자세히 설명해 달래요. 그러니까 로터 와인딩, 스테이터 와인딩 데미지가 있는 경우에는 구체적으로 그 스테이터 와인딩에서 회전 자개를 만들어줘야 그 회전 자개에 의해서 Thì cái phần hư hỏng dây cuốn stator đúng không? Dây cuốn stator thì nó sẽ có gọi lực truyền tốc 뭐 회전 자개, 자기 회전 자개. 단어가 갑자기 까먹어. điện tử Điện trở. điện trở đúng không? 그 회전 자개를 만들어줘서 Thì nó sẽ phải tạo ra điện trở. 로타에서 힘을 만들어줘야 되는데 Thì nó sẽ làm cho cái rotor này nó quay đúng không? 그 와인딩이 데미지를 입어버리면 그 회전 자개가 안 Nếu mà có hư 만들어지니까 hỏng ở trong cái cuộn dây này ạ, 회전 자개가 안 만들어지니까 당연히 전동기는 안 들어가는 거죠. thì chắc chắn là nó sẽ không tạo ra điện trở thì nó sẽ không quay được động cơ. 그럴 경우에 이제 대비 회전자가 고정자가 없는지 고정자 본선 문제가 있는지 없는지 체크해야 되는데 그 체크하는 방법이 이제 가장 손쉽게 할 수 있는 방법이 이제 Thì đầu tiên là nếu mà trong trường hợp mình xác nhận được là cái cuộn dây của mình nó bị hỏng này, mình sẽ phải thực hiện đo điện trở cách điện. 그다음에 이제 그 현장에 할 수 있는 방법이 이제 로타 와인딩 레지스탄스를 재는 방법. Rồi có thể là mình sẽ kiểm tra ngay cái kiểm tra đo điện trở dây cuốn stator mình có thể đo ngay ở hiện trường được luôn. Như thầy chỉ cho bọn em là nếu mà đo điện trở như vậy á, thì có cái tiêu chuẩn nào để đánh giá nó đạt hay không, hoặc là đo cách tiền có cái chuẩn nào? 자개가 현장에서 재잖아요. 자개를 재다고 그 두 번째. 와인딩 뭐 이제 인슐레이션? 네네. 인슐레이션. 예. 그거는 그 측정하잖아요. 측정하려면 그게 이제 합격하는지 아닌지 어떻게 확실할 수 있는지. 그러니까 저런 저항은 우리가 그냥 단순하게 저런 저항을 가지고 외함하고 건선하고 재면 돼요. 외함하고 건선 사이에 그려주세요. 나 điện trở cách điện rồi. 이게 현장에서 할 수 있는 인슐레이션 테스트. 여기 터미널 버스가 있어요. Thì đây là cái động cơ nhé. Thì đây là một cái thân 네, 예를 들어 terminal box. 터미널 박스. 그러면 저런 저항을 재는 방법은 여기에 이 현상하고 현장하고 외함은 어차피 저런 접기가 돼 있으니까 외함하고 đo 돼서 điện trở cách điện nhé. 여기다 저런 저항을 다이아를 다 Thì ở bên cái vỏ nó bao giờ là cũng là được nối đất rồi đúng không ạ? Mình sẽ đo 얘는 로터예요. 아니요. 얘는 터미널 박스고요. 이거 이건 IR입니다. 저런 저항.
잔자하고 전동기 건전 잔자하고 외압하고 전원주하고 재료는 Thì 외부에 đo điện trở cách điện nhá. Đo điện trở cách điện, ví dụ trong này là cái hộp terminal này thì nó sẽ có ADC là bạn từ LC3 sang 3 cái cuộn ADC chẳng hạn, đúng không? Đó, thì mình sẽ đo điện trở cách điện của cái cuộn, mình sẽ lôi một cái cuộn ra. Cái đo cái cuộn đúng không? Đo cái cuộn, xong rồi mình sẽ đo điện trở cách điện là iMeter là điện trở cách điện này, với cả đo đến với cái vỏ bên ngoài, với cái điện trở cách điện bên ngoài. 그럼 기본적으로 그러면 전원주항 값이 나오면 이게 전원주항이 정상인지 아닌지 판단해야 할 거 아니에요. Thì bây giờ mình sẽ phải phán 우리 전원주항 xem là 메가오음은 có chuẩn hay không, đúng không? 메가오음은 킬로볼트 플러스 1 Công 걔네들 지금 측정하면 같이 킬로볼트 플러스 1 메가오hm 이상만 되면 된다는 Bây 거예요. giờ kilo cộng với đây là số 1 nhá. 그러니까 1 nó lớn hơn, megaohm lớn hơn cái này. 지금 여기가 지금 현장에 있는 소형 모터는 880모터예요. 880 전압이. Ví dụ điện áp là 4. 그러면 0.48. 그죠? 그럼 Ví dụ điện 플러스에서 áp là 480 nhá. 2메가오hm 이상만 나오면 Là nó sẽ là 0.8 này. 얘는 0.8 kV. 저런 문제가 없는 거예요. Thì nó không. 0.4 thì 0.48. là đạt Không, ví dụ như là 0.8 kV. kW. Điện áp. 4 kV. kV điện áp là ở hiện trường là 0.48 kV nhá. 만약 여기 지금 대형전동기가 있어요. 대형전동 라지 Cái 11kV cái động cơ lớn nhất của mình là bao nhiêu? 11 kV. Là 11 kV. 그럼 플러스 얘 같은 경우에는 대형전동 같은 경우는 여기서 12오음만 나오면 메가오음만 나오면 Thì 그러면 합격이에요. 그냥 일단 정상인 거예요. Bây giờ mình sẽ tính bằng cách là tính điện áp của cái máy cộng với 1 mà nó lớn hơn, ví dụ như là đây là 0.48 cộng với 1 nhé. Thì nó phải lớn hơn, ví dụ như là 11 kV nhé, thì nó phải lớn, đo được điện trở cách điện của nó phải lớn hơn 12 megaohm thì mới là đạt. 근데 이 값은 미니멈의 최소. Đây là giá trị thấp nhất. 보통 일반적으로 측정하는 기가오hm 나와요. Đây là thầy đây là bình thường nó sẽ ra là gigaohm cơ. Chứ không phải là 예. Thơ đúng không? Đừng ngồi cái việc của tôi phải không? 네, 미니멈. đây là ít nhất là phải được cái giá trị đấy. đấy đó là phải Đi hành để 100 lấy 100 đó không? 0.4kV 1 Cộng 1 cộng 1 một 0.4 cộng 1. mới bật được ngoài được má 1,4 5V 6.5메가오hm 나와도 6.5메가오hm 나와도 문제는 없어요. 6.5 나와도 문제는 없는데 이건 미니멈 값이에요. Đây là bởi vì đây là giá trị thấp nhất. 0.4kV니까 여기다 플러스 이래서 6.4만 나와도 문제는 없어요. Nghĩa là em chỉ cần 0.4 kV đúng không? Thì ra được 1.4 là đạt. Ví dụ như chúng ra được 1.4, thấp nhất là 1.4 mà ra được 1.5 tức là hơn 1.4 là đạt rồi. Thì không phải là 0.5. Chỉ cho hỏi cái con vô được là cái tiêu chuẩn gì hay là tiền nạp con 1 thì 왜 플러스 1이에요? 이거 기준이 있어요. 이것은 IEEE 코드에 나와 있는 기준입니다. Nó là tiêu chuẩn đấy. Của Theo I 네, IEEE 코드. I IEEE. IEEE code trong cái bản code ấy là nó ra là có cái công thức này đấy. 이해됐습니까? Mọi người hiểu không ạ? là 1.5 hay là 1.4 hay là 0.5 đi, còn 1
với 1 thì là 1.4 là giá trị thấp nhất mà mega ohm của mình phải lớn hơn nhé. Ví dụ mình cộng ra được 1.5 thì nó Chị hỏi thấy là hồ 1.1. ở tiêu chuẩn Việt Nam ấy là thường là 0.5 Là nghĩa là chỉ có cộng thêm 0.5 thôi đúng không ạ? là tiêu chuẩn là 0.5 mê đối với động cơ 0.4 này là chạy được. Là 0.5 Dạ. mega ohm là được đúng không? Dạ, dạ. 베트남에서 기준에 0.4kV이면 0.5메가옴이면 그 합격하다고 괜찮다고 이 정상이라고 나오는데. 하여튼 저희는 그 IEEE 코드를 따라 판단하고 있습니다. Nhưng mà đấy là ở bên Hàn là họ theo cái bảng IEEE code kia, nên là bắt buộc là phải trên cái giá trị cộng 1 thì mới là đạt. Ở đây điện tử đấy. 이게 세 거예요. 지금 여기 지금 우리가 현장에서 고정자 건설이 고정자 건설 확인하기 위한 방법이 첫 번째로는 Như thầy vừa nói là cái phương pháp đầu tiên là để xem cái độ hư hỏng của cái cuộn dây ấy, thì đầu tiên vừa nãy như là mình sẽ đo điện trở cách điện đúng không ạ? 그다음에 하이팟이나 파셜 디스차지 테스트 특별한 준비가 필요하기 때문에 현재 당장 확인하기는 굉장히 이걸 Còn cái phương pháp khác 정확하게 là 어렵습니다. hai port test với cả là cái particle diffusion test là cái này, hai phương pháp này thì khó phát hiện ra được ngoài hiện trường bởi vì nó cần phải có thiết bị chuyên dụng. 또 하나 이제 고정자 건설 권리성을 확인할 수 있는 방법이 현재 건설의 저항을 재는 방법입니다. Sẽ đo cái 저항. chỉ cần đo cách điện trở của cuộn dây là được. Vừa nãy là mình đo điện trở cách điện đúng không ạ? Đúng rồi. Còn bây giờ là mình đo điện trở. 그 저항을 쟀을 때 저항값 P차가 5% 이내 정도, 5% 이내에 들어오면 문제가 없는 Nếu 거예요. mà đo điện trở mà nó chỉ trong nhá, nó chênh lệch trong khoảng 5% thì chống ra phải không? 네, 5% 이내. Chênh lệch trong vòng 5% thì vẫn là bình thường. 근데 이게 끝까지 이제 문제가 없다고 판단하는 거고 이 이상을 벗어난다면 뭔가 Nếu mà chênh lệch quá 5% thì tức là nó đang có vấn đề. 전력의 것을 보면 문제가 있다 한 보시면 됩니다. 예. Thì mình sẽ 5% này, 5% này mình so sánh với không Thấp có nhất. những cái video hay có pro. Câu hỏi của cô Trinh. đúng rồi. This is 그래서 고정자 건설 Đây là A상 ba cuộn như A상, kiểu A, B, C. A상. A, B, B, C, 오케이? 그다음에 C, A. 이렇게 같은 이제 특정 얘하고 이렇게 Đo điện trở A, 이렇게. B, C nhé. 네, 그래서 값이 얼마 Đo 나오고 A trừ B ra một con số này, B trừ C ra một con số, C trừ A ra một con số. 이 값이 평균값 Mà nó đo câu giữa áo và bé là một con số. Equal minus đấy á. A하고 B 이상. Sorry nhé, nhìn rồi. Đo giữa hai đầu A với cả B, A với B, xong rồi B với C, C với A. Để đo điện trở như vậy. Sẽ ra được một con mỗi khi mình đo xong là sẽ ra được một con số đúng không ạ? 그러니까 이 세 값을 평균값을 구해서 이 값이 Xong rồi 평균값을 mình sẽ tính trung bình của ba. 5%를 안 벗어나면 정상이다 판단하는 거예요. Đo là việc trung bình của cái này và 뭐가 어디로 안 아니 보여요? 평균값에 이제 이세 값에 이거 평균 값이 나왔어요. 세 평균값이 뭐 3옴이 나왔다. 네. 그럼 3옴에 이 다른 것이 이 값이 À, 평균값이 5%를 안 벗어나면 문제가 bây giờ 없다. xong đó thì bây giờ ra được ba con số nhá, xong mình tính giá trị trung bình của ba cái con số này, ví dụ nó ra là 3 thì phải giá trị của từng cái này nó không được quá cái giá trị trung bình là 5%, nghĩa nó không được chênh lệch với cái giá trị trung bình là 5%. 근데 이거 측정한다고 DBM 가지고 하시면 안 됩니다. 이 저항 같은 전동기나 발전기의 저항을 잴 때는 일반 DBM이 아니고 Không, 피스톤 khi mà đo 프레임
휴스턴 브리지를 이용하셔야 됩니다. Không được đo là DVM nhé, phải đo là Houston, 휴스턴 브리지. phải dùng Houston Bridge. 휴스턴 브리지 몰라요? Mọi người có biết Houston Bridge không? 영어 써주세요. 휴스턴? 두 가지. 그럼 첫 번째는 뭐예요? 휴스턴. 휴스턴 브리지. 맞나? 대충 쓰세요. Đó. 휴스턴 브리지. Nó phải đo bằng Houston meter. 제가 그 저기 Nhưng đo điện trở là phải đo bằng cái đơn vị này. 발전기 회전지하 건설의 저항이 얼마라고 말씀드렸죠? 저요? 약간 1000분의 1 나옵니다. 호수전 3개짜리까지 나옵니다. Bình thường điện trở của nó là sẽ khoảng ít nhất là phải là 3 con số trở về khoảng 1000 이상이에요. 네, 아니 1000분의 1. 1000분의 1 네. khoảng 1 phần 1000. 뭐가? 그래서 물론 이 전동기의 저항은 그렇게까지는 아닌가, 거기까지는 적지는 않은데 어쨌든 정밀하게 측정을 하기 위해서 비교를 하려면 가능하면 정밀한 저항을 측정할 수 있는 휴스턴 브리지를 이용하는 게 좋습니다. Tại vì là nếu mà để đo điện trở và để xác nhận được chính xác về điện trở của cái cuộn dây mà nó có cuộn dây nó có hư hỏng hay không thì bắt buộc là mọi người phải dùng cái đơn vị là cái Houston Bridge này, Houston Bridge Làm meter. mấy cái ốm hả? Mà nó còn mày nói lên đường một chiêu đấy, kể cái máy đấy phải làm gì đâu. 보통 이거는 0.5 기계예요? 아니면은 단위예요? 측정기. 측정기. Nó là cái máy nhá, không phải là đơn vị ạ. Cái máy ạ. 아마 보통 전동기만 측정하시면 0.5, 예를 들어 0.5 정도, 5옴 정도 이렇게 나올 수 있는데 아주 소수점 하나 정도 나와요. 전동기 건설은. 그 작게 나오는 거예요. 그 발전기 건설 소수점 3개 나오고 전동기는 소수점 하나 정도 나올 거예요. Tại vì cái đơn vị điện trở của cái động cơ này nó rất là bé. Nếu mà đo điện trở của máy phát điện thì nó sẽ ra là rất là to, ví dụ 1000 mega ohm, mà cái này là chỉ nó rất là nhỏ, 0.5 thôi ạ. 어쨌든 중요한 것은 건설 저항을 측정해서 세 개가 평균값을 크게 안 벗어나면 판단하시면 됩니다. Thì mọi người sẽ phải đo bằng cái máy này và đo đơn vị trung bình của 3 cái điện trở này, và nó sẽ không được chênh lệch, từng giá trị nó không được chênh lệch quá 5% là cái bình thường. Thì cho một con số để việc thầy tính ra để xem coi không thể bổ làm gì không. 혹시 뭐 숫자로 예를 줄 수 있어요? 숫자? 네. A하고 B가 5옴이다. Ví dụ như A với B là 5 ohm chẳng hạn. B하고 C가 B với C, điện trở B, C 5.2옴이다. khoảng 5.2, C하고 A가 4.8옴이다. 4.8 nhé, 5 này, 5.2, 4.8 chẳng hạn. 그럼 평균이 얼마예요? Tính cho thầy 그 bình quân này. 5옴이죠. 세개 평균이 5옴. 5 ohm đúng không 맞죠? 그럼 5옴이 그러면 얼마예요? ạ? 5% của 5 ohm là bao nhiêu? 8.75에 5옴이 5면 0.2 그게 0.6잖아. 그러니까 4.75에서 5.25까지 nghĩa là cái vùng mà bình thường của nó 목풀의 범위가 4.7에서 sẽ là 5.25니까 4.75 cho đến 5.25. 그러니까 얘 4.8, 5.2 오잖아요. 그러니까 그 건설 문제가 없는 거죠. Thì bây giờ Dạ, ba đúng cái rồi. giá trị này nó đều nằm vào trong vùng bình thường đúng không? Tức là 5% của 5 thì là 0.25 thì cộng lên là 5.25 trừ xuống là 4.75. Thì bây giờ 5 nó cũng nằm trong 5.2 nó cũng nằm trong vùng này, 4.8 nằm trong vùng này. Thì tức là nó bình thường, cái cuộn dây này không có vấn đề. 네. 현장에서 간단하게 현장에서
왜냐면 이건 분해해서 뭐 밖에서는 우리가 코로밖에 냄새 맡을 수가 없고 실제 그 이상을 확인하면 분해해서 확인하면 됩니다. rồi xe bên trên 노타 내놓다 쓰면 됩니다. tức là ví dụ như hư hỏng của ô tô ấy, thì bao giờ mình cũng phải tháo nó ra để có thể ngửi mùi xem là có mùi lạ không thì mình sẽ phải ngoài ra là quán xem mình kiểm tra nó quá nhiệt không thì mình sẽ phải tháo và gọi ô tô để ra ngoài. 그다음에 이제 스테이크 터미널 쪽에 전원이 연구가 안 돼가지고 이제 못하면 안 되는 아닌 것도 있으니까 Cũng có trường hợp là ví dụ ở cái terminal cái đầu nối của nó kết nối không được ấy, thì là điện không cung cấp điện để cho cái động cơ của mình Tôi sẽ nói. 이런 경우는 노타가 안 좋은 경우는 사실은 전원 문제가 아니라면 내부에 큰 문제가 발생되는 거기 때문에 대부분 다 분해 점검을 통해서 확인할 수밖에 없습니다. còn những cái vấn đề khi mà mình khởi động mà động cơ không hoạt động nếu không phải là vấn đề về cung cấp điện thì thường là sẽ là trong motor trong động cơ của mình là có vấn đề rất là nghiêm trọng nên thường là sẽ phải tháo toàn bộ ra để kiểm tra. 다음에 고진동 문제인데요. 고진동 문제는 이제 펌프하고 전동기하고 얼라이먼트가 잘 안 돼서 안 되는 경우도 있고요. Thì trường hợp tiếp theo là trường hợp là ví dụ động cơ của mình bị rung mạnh, bị rung rất là cao ấy, thì là có thể là mất cân bằng trong hệ thống, ví dụ mất cân bằng giữa động cơ với cả máy bơm. 아니 뭐 배열이랄지 아니면 노타의 밸런스가 안 맞는 경우도 될 수가 Hoặc là 있고요. có thể do vấn đề bearing do khớp này rồi hoặc là do cái motor của mình nó không cân bằng. 이런 경우에는 기본적으로 다시 이제 뭐 얼라이먼트를 다시 한다든가 Thì cách để thực hiện là ví dụ mình có thể kiểm tra xem là sự cân bằng giữa hai máy rồi mình sẽ để lại cho nó cân bằng. 다시 이제 운전자의 밸런스를 다시 잡고 그런 작업들을 해야 됩니다. Từ này về mình phải kiểm tra cái độ cân bằng của máy, ví dụ như động cơ về máy bơm rồi cái độ cân bằng của ô tô. 근데 배열이 아니 바이브레이션이 나는 경우에 어떤 그 갑자기 그러니까 과도한 그리스를 주입한 경우에도 진동이 올라갈 수가 있고 과도한 그리스, 그리스 윤활유 과도하게 윤활유를 집어넣은 경우에 기름 베어링에 과도하게 윤활유 집어넣은 경우도 바이브레이션 ví 올라갈 dụ 수가 cũng có trường 있고 hợp nó rung nhiều là bởi vì mình cho quá nhiều dầu vào cái khớp ấy ạ, cái bearing của nó ấy, thì cũng có thể dẫn đến việc là máy bị rung nhiều. 그다음에 뭐 그리스가 너무 작아도 바이브레이션이 날 수가 진동이 올라갈 수가 Kể cả 있고 cho nhiều dầu gọi là vào cái khớp thường là cái bơm cái dầu bôi trơn nhỉ ạ? Cái vòng bi Là cái vòng bi ạ, dầu bôi trơn ấy, bơm nhiều quá nó cũng sẽ tạo thành rung, mà ít quá nó cũng sẽ tạo thành nó cũng sẽ bị rung động cơ. 어쨌든 전동기에 진동이 올라가게 되면 여러 가지 가능성을 검토를 하셔야 됩니다. Thường nếu mà rung thì chắc chắn là trong máy này, trong động cơ của mình có vấn đề nên là mình sẽ phải kiểm tra kỹ. 그다음에 이제 고정자 태포가 올라가 고정자 온도가 올라가는 경우인데요. Rồi ví dụ tiếp theo là về cái nhiệt độ của stator nó bị tăng cao. 뭐 특별한 문제가 없다면 가전류가 가장 큰 원인이겠죠. Nếu mà không có vấn đề gì quá gọi là những vấn đề nghiêm trọng khác thì thường là do dòng điện đi vào dòng điện đi quá. 그다음 또 한 가지는 이제 전압이 전동기에 공급되는 전압이 Hoặc là cái điện áp cung cấp cho 낮아가지고 hoặc là điện áp cung cấp cho động cơ nó thấp ạ. 그러니까 전동기에 공급되는 전압이 낮은 경우에도 온도가 올라갈 수가 있습니다. Điện áp cung cấp cho động cơ mà thấp thì nó cũng sẽ dẫn đến là cái stator này nó bị nóng ạ. 그래서 여러분들 그 나중에 운전하시면서 손의 전력계통에 전압이 적격 전압을 유지하는지를 반드시 체크를 하셔야 됩니다. Nên là khi mà mình vận hành lúc nào mình phải check điện áp để nó ổn định. 그 전압을 유지하는 게 그 OLTC나 Ví dụ để ONTC, OLTC ví dụ sẽ có ONTC để giữ cái điện áp nó ổn định. 아니 변압기 탭인데요. Điện áp 변압기 탭. hoặc là có thể dùng cái máy biến áp khác của máy biến áp. 네, 그런 걸 조절을 통해서 변압기 손의 전력계통에 대한 전압을 적격전압을 유지를 해줘야 Nên là lúc nào mình cũng phải duy trì được cái điện áp ổn định để đưa vào động cơ. 전동기 그러니까 전압이 떨어지게 되면 전동기의 저율은 올라가게 됩니다. Nếu mà điện áp
áp đưa vào động cơ mà thấp thì bao giờ dòng điện nó cũng sẽ tăng cao ạ. 그 전동기 배수가 올라가게 되면 그게 바로 부정자 원선에 가열이 있기 Thì cái đấy 때문에 cũng là nguyên nhân chính, điện áp thấp nó là nguyên nhân chính để dẫn đến ra việc là cái stator của mình nó nóng lên ạ, nó bị quá nhiệt. 한 5년에 한 번 정도는 주기적으로 손에 들 때도 저랑 체크를 해서 낮으면 좀 올려주고 이런 작업들을 다 해야 됩니다. 뭐랑 ạ? 아, 전압이 동격전압보다 낮으면 탭을 조정해서 전압을 중쪽으로 유지해야 된다고. Thì thường là khoảng mình vận hành cái động cơ khoảng 5 năm thì mình sẽ phải xem điện áp nó có bị thấp hay không, thì mình sẽ phải điều chỉnh điện áp động cơ 5 năm thì mình sẽ xem xét điều chỉnh điện áp một lần. 그다음에 이제 그 내부적인 요인으로서 이런 원인들이 있는데요. Cũng có thể là có những cái vấn đề 온도가 trong 올라가는 máy 거예요. dẫn đến là cái stator bị nóng lên. 여기 주파수가 몇 Hz죠? 주파수. Cái tần số của bên mình là bao nhiêu? 50 50. 전동기 한번 보셨어요? 전부 다 50Hz 전동기 맞습니까? Toàn bộ cái động cơ của mình đều là để đang là tần số 50 đúng không? Đúng rồi, có một số lúc điện tân đi có thể lên sóng ấy. 몇 개도 60까지 있대요. 60까지 할 수 있는 거라고요? 아니면 60Hz 전동기냐고? 60 전동기도 있대요. 그 60Hz 전동기를 갖다 50Hz 운영하면 어떤 문제가 생깁니까? Nếu mà đến tầm 60 mà mình lại vận hành ở tần số 50 thì sẽ có vấn đề gì ạ? Biến tân là để thay đổi tần số đúng không? Nghĩa là từ 60 là mình sẽ thay đổi xuống 50 rồi hay như nào? Không từ 50 là thay đổi. Từ 50 thay đổi lên. Tần số Đó là đó biến tâm đó nó có thể thay đổi tốc độ được tối đa là 60 nhé. Ý là cái máy động cơ biến tần đúng không ạ? Hay là gì? động cơ sử dụng và chạy qua biến tân. Động cơ lúc đầu là nó không nghe. Hôm nay nó thay đổi. Có cái máy có là có cái máy thay đổi tần số. 오케이. 이게 60 아니고 얘는 여러 가지 사용할 수 있는 전동기도 있대요. 50도 할 수 있고 변경해서 60까지 할 수 있고 이런 전동기도 있대요. 물론 그런 것은 문제가 안 되는데 Thế thì sẽ không có vấn đề vì là máy biến tần rồi. 예를 들어 가지고 한국에서 지금 만든 전동기 60Hz인데 여기서 오더를 낼 때 우리는 50Hz라고 왔는데 한국 전동기를 당연히 60으로 만들어 들어올 겁니다. Ví dụ đấy là của mình là biến tần thì không sao, nhưng ví dụ có một vài nơi ví dụ như là sản xuất ở Hàn Quốc nhưng mà biến tần số của Hàn Quốc thì là 60, nhưng mà ở cái nơi sử dụng ví dụ là 50 chẳng hạn, khi mà order ấy, thì là order ở Hàn Quốc thì họ đương nhiên họ sẽ sản xuất cái máy tần số 60 và cầm về thì mình lại sử dụng ở tần số 50 chẳng hạn. 그런 경우는 이제 60Hz로 만드는 전동기를 50Hz에서 운전하는 그런 경우가 되는데요. Thì lúc đấy là sẽ khi mình order ở một nơi là có tần số 60 thì cầm về thì sẽ phải vận hành một cái máy tần số 60 ở cái tần số 50. 그런 경우에는 첫 번째로는 전동기 RPM이 정상 RPM이 안 나옵니다. Thì lúc này thì vấn đề đầu tiên là RPM của cái động cơ của mình nó sẽ không vận hành thường, nó sẽ không bình thường. 그리고 또 전동기가 그 전류가 증가하면서 Rồi cái dòng điện ở động cơ nó sẽ tăng cao. 전동기 수명이 아마 그냥 정상적인 50Hz 전동기보다 수명이 아마 단축될 겁니다. Thế thì trong trường hợp đấy thường là cái tuổi thọ của cái động cơ này nó sẽ bị giảm đi khoảng 50%, giảm một nửa. 그리고 그런 전동기가 이제 속도가 일반 정상 속도가 안 나오다 보니까 Vì tốc độ của động cơ là nó sẽ không vận hành một cách bình thường. 정상적인 내각이 안 이루어져요 전동기에. Bởi vì là khác tần số nên là cái tốc độ nó cũng sẽ không về đúng được cái tốc độ. 그러면 전동기 운전 온도가 좀 높을 겁니다. Thế là chắc chắn là nhiệt độ của động cơ này nó cũng sẽ tăng cao nếu mà sử dụng khác cái tần số. 결국 전동기의 그 운전 온도가 허용범위 대답에 큰 문제가 없겠지만 허용범위에 가깝거나 허용범위 초과한다면 전동기 수명은 훨씬 더 줄어질 Thì 겁니다. trong trường hợp đấy thì cũng như thầy có nói là nếu mà nó quá nhiệt so với nhiệt độ cho phép ấy, thì cũng làm cho cái tuổi thọ của cái động cơ này nó bị giảm đi. Nên là nếu trong trường hợp mình dùng sai tần số cho động cơ. 네. 네, 다음 단계는 이제 하이 베어링 템프 알람 나는 경우인데요. Và 베어링 템프가 올라가는 경우가 là 이제 báo động cái nhiệt độ ở ổ bi nó bị cao, dùng trong cái động cơ dùng ổ bi lăn
루브리케이션, 아까 말한 윤활유 문제가 하나의 원인이 될 수가 있고요. Nên là ổ đi nó nóng giống như thầy vừa nói là có thể là do cái mình cho dầu bôi trơn đi quá nhiều. 그다음에 윤활유가 오염되는 문제, 오염 문제. Hoặc là dầu bôi trơn nó bị ô nhiễm, nó bị nhiễm bẩn. 뭐 별의 데미지도 문제가 될 수가 있고요. Có thể là do chính là hỏng cái ổ đi đấy luôn. 과도한 진동이나 밀사람이 그동안 문제가 있을 수 있습니다. Hoặc là có thể vì nó ổ đi nó bị rung quá mức hoặc là nó bị lệch tâm. 여기 BFP가 뭐죠? 무슨 타입이에요? 스팀 노동이에요? 전동 노동이에요? BF. 보일러 삐드pomp. BF cái boiler không có control. 보일러 삐드pomp. Boiler 주급수pomp. cái bơm này là dùng bơm nào ạ? mỗi lần phải quan tâm Vâng. Dạ. 전동기 구동 아니면 스팀 구동? Mình dùng loại động cơ nào ạ cho cái bơm trong cực điện hay Rồi có là viên cực điện là dùng dạng hơi ạ, dùng steam hơi hay là là cả hai, cả hai ạ? cả động cơ điện và Cả động cơ hơi ạ? đúng không? Cả điện cả điện. 그 두 가지 다 사용하는 거예요. DC랑 스팀. 네, 아마 스팀 구동이 두 대일 거고 전동기 구동이 한 대일 겁니다. Chắc là thường là sẽ điện là một, còn khí là Điện là chỉ có lúc khởi động với là lúc nghĩa là có mấy cái, điện một cái. điện một cái còn khí là hai cái đúng không? 전기 한 대, 그 스팀 두 개. 그러면 그 전동기 베어링 윤활유 뭘로 해요? 옆에 오일 펌프 Dùng cái 있어요. dầu, mình dùng dầu bôi trơn gì cho cái vòng đi ở động cơ. Đây, có 아마 오일 펌프가 있을 겁니다. dầu cái tủ động cơ đó. Dầu. 현재 Câu hỏi là cái dầu cái tủ động cơ. Dầu cái tủ một cái. Nếu cái chạy sớm cầm lại là được rồi đấy, là nó dầu. Nó không thể ghi trong này. Đây có 그 대형 전동 같은 경우에는 베어링의 윤활을 보통 루브오일을 사용해서 하고 있습니다. 루브오일 그 브랜드 이름이요. 아니 그냥 LUV 오일, LUV. LUV Bình 오일, thường là mình sẽ dùng cái dầu LUVE. 루브오일. 그래서 제 경험을 말씀드리려고 하는데요. 어느 갑자기 그 전동기 기동을 했는데 오일 펌프의 사이드 글라스에서 불꽃이 콕 튀고 있었어요. 불꽃이 튀고 있었어요. 사이드 글라스에 불꽃이 보였다. Nghĩa là đây là kinh nghiệm của thầy đã từng gặp là sau khi mà mình thầy vừa mới khởi động động cơ nhá, thì nhìn vào cái trung tâm khung gần. 네, 사이드 글라스. Side glass là cái cửa kính ấy, thì là nó nhìn thấy là bên trong động cơ là bắn tia lửa. 그 오일 펌프에 오버올 때 만약 필터 같은 거 교체를 했을 경우에는 그 필터하고 그 오일하고 마찰이 생기면서 거기에서 정전화가 발생이 됩니다. Filter của 오일하고 마찰이 생기면서 thì lúc đấy là do là cái oil với cả cái filter, cái filter của mình nó ma sát với nhau và nó tạo ra là gọi là bị bắn tia lửa. 아니면 내부에서 오일이 계속 순환하면서 Hoặc là do bên trong là 순환하면서 이제 마찰에 의해서 và hoặc có thể do bên trong dầu nó bị tuần hoàn ở trong máy dẫn đến là nó gây ra ma sát và nó làm bắn tia lửa. 사이드 글라스에서 갑자기 불꽃이 막 보이는 경우가 있습니다. Thì thỉnh thoảng là cũng có nhìn qua cái chỗ phần kính ấy, thì là thấy bên trong là có bắn tia lửa. 아마 그걸 처음 보시는 분들 상당히 놀랄 겁니다. Thường là nếu mà ai mà nhìn thấy lần đầu thì cũng có thể là hơi giật mình một chút. 그거 큰 문제는 아니고 Nhưng mà kể cả bắn tia lửa thì nó cũng không phải là vấn đề quá lớn nữa. 다시 정지할 수 있으면 오일 펌프를 정지할 수 있으면 정지했다가 다시 기동한다든가 Nếu mà lúc đấy mình có thể để thay lại dầu hoặc là mình đổi lại dầu rồi thì mình có thể thay lại dầu rồi mình khởi động lại
배관에 접지할 수 있는 배관이 있으면 배관을 접지선 연결해서 Nếu Để mà có cho thể mọi nối người đất nhìn từ ống ấy thì mình có thể bằng qua một cái đường ống thì mình có thể nối đất từ ống xuống là được. 해소가 됩니다. Thì vấn đề sẽ được giải quyết. 어쨌든 그 별의 하이텐트가 발생되면 제일 먼저 할 수 있는 게 그 그리스 양을 한번 그동안 그 그리스 주입 이력을 확인해서 그리스가 얼마나 들어가 Nếu 있는가. mà cái vòng bi của mình bị nóng thì đầu tiên là mình phải kiểm tra cái lượng dầu mà dầu bôi trơn đưa vào. 베어링이 그리스가 과도하게 되기 때도 베어링 온도가 올라가는 게 원인이 될 수 있다. Thì mình cũng biết được là nắm được là khi mà dầu bôi trơn mà đưa vào vòng bi nhiều quá thì nó cũng thể làm cho cái vòng bi này bị nóng. 그런 게 아니라면 이제 베어링 자체 마찰이 내는 거에 온도가 올라갈 수 있습니다. Còn nếu mà không phải vấn đề do dầu thì là do ma sát của chính cái vòng pin này làm cho nó bị nóng lên. 다음에는 전동기 그 순시집에 대해서 말씀드리겠습니다. Giờ tiếp theo là về vấn đề về cắt quá dòng động cơ ạ. 그리고 전동기가 순시적으로 전동기가 순간적으로 투입될 수 있는 경우는 그러니까 순시투입되는 거죠. 이런 경우에는 사실은 그 정기적인 mà cái động cơ nó bị ngắt đột ngột thì thường là ngắt tải. 우리가 그 과거에 투입이 되면 전동기 과거에 투입이 되면은 이런 순시투입보다는 좀 시간이 좀 과거 상태로 좀 지속되다가 갑자기 전동기가 이제 손상이 되면서 수립이 되는 경우 수립이 되는데 뭐가 과거되는 전동기가 과부하되면서 과부하되면 가전류가 흐르면서 그 전류가 과거하게 들어가. 과부하 네. 전류가 과부하가 되면 전류가 많이 흘러서 그에 저렴물 손상이 돼서 이제 Thường 그게 là trong trường hợp mà động cơ mà bị tắc đột ngột như này thì thường là do quá tải, tức là tải vào thị trường vào quá, xong rồi dẫn đến là các cái chất cách điện nó dẫn đến là bị hư hỏng, dẫn đến cho là cái động cơ này nó sẽ bị quá tải và là nó sẽ bị ngắt đột ngột. 그런 경우는 좀 시간이 투입되는데 좀 시간이 걸리죠. Thường trường hợp như này thì nó sẽ mất thời gian một khoảng thời gian dài. 근데 전동기가 순시투입되는 경우에는 대부분 다 전동기 손상돼가지고 지압으로 이어지는 경우 그런 경우가 다 순시투입으로 이어집니다. Nếu mà nó trường hợp mà nó bị 그 순시간에 그러니까 수립 순식간에 전동기가 투입되는 거고. rồi 이런 경우는 순시간 những cái trường hợp mà thầy có ghi trên bảng thì là không phải trường hợp mà nó tắt dần dần mà nó bị ngắt, động cơ bị ngắt một cách đột ngột, là những cái trường hợp giống như ở trên file trên slide của chị ạ. 대부분 이런 경우는 전동기가 이제 뭐 다시 재사용하는 것도 불가능하고요. 대부분 다 이제 những trường hợp bị ngắt đột ngột như vậy thì là hầu hết là sẽ không sử dụng lại ngay được cái động cơ này. 전동기를 외부로 보내가지고 이제 다시 재건선을 하거나 Những cái trường hợp giống như vừa rồi thì là nếu mà nó bị ngắt đột ngột với những nguyên nhân như vậy thì là thường là sẽ phải gửi đi để ra bên ngoài kiểm tra. 나중에 제가 사고 사례를 가지고 전동기 지랄이 발생한 사례를 한번 보여드리겠습니다. Tí nữa thì thầy sẽ cho mình xem một vài những cái trường hợp thực tế ở bên ngoài. 다음 첫 번째로는 이제 좀 쉬었다 하겠습니다. Mình nghỉ khoảng 5 phút nhé. Học đơn vị nữa. Rồi, kết thúc. 그래가지고 몇 시에 끝나? Thế thì Học tiếp. học tiếp nhé. Thế thì mọi người lấy nước nhé. 네, 여러분들의 원하면 계속 하겠습니다. Ở trong Cái đó. lời đi lại Mọi người lấy nước đi xong thầy bắt đầu tiếp ạ. Thì ở đây thì đồ thì bây giờ thì con ra Thế ạ? cái nghỉ trưa vào đây không có cái Mọi ra người mấy cái giờ mọi người phải đi làm ạ? 11 giờ, bây giờ 11 giờ rồi. 12 giờ chứ. Chưa đi ra đây có ra trưa rồi chứ. Ở đây để cái 12 giờ, mọi người
옆판에 보면은 메인 플레이트에 보면은 전기전류가 다 제시가 되어 있는데 전기전류 이상 문제적인 경우를 보게 되죠. Thì trường hợp tiếp theo là nó dòng chạy vượt dòng định mức so với cái nhãn hàng. 네, 여러 가지 사례가 있습니다만 여러 가지 원인이 있을 수 있습니다만 일단 그 현장에서 Rất 접할 là 수 nhiều 있는 nguyên nhân ạ, giống như là trên slide mình có thể thấy ạ. 현장에서 접할 수 있는 부분이 이렇게 과도하게 부하가 과도한 부하가 된다든가 Ví dụ như là tải nó vượt công suất định mức chẳng hạn này, 아까 말씀드린 것처럼 전압이 절된다든가 hoặc là nó bị sụt áp quá mức ạ. 그런 그게 가장 현장에서 가장 많이 발생되는 예, 많이 이제 전격 결주보다 높게 올려주는 경우입니다. Thường là đây là hai nguyên nhân chính dẫn đến việc là động cơ nó chạy vượt dòng so với quy định. 이거 전동기는 우리가 흔히 말할 때 정지업 뭐야 이게 콘스탄트 일정 전력 부하라고 우리가 얘기합니다. 전력 của nghĩa là cái tải nó sẽ phải cố định, luôn luôn cố định trong một khoảng. Tại sao mình niêm yết đó, giờ lại niêm yết mình sai. Cái đi nổi 우리가 전동기를 여러 가지 이제 부하를 분류를 할 때 Khi mà mình phân loại các cái khoản tải, 전동기는 콘스탄트 파워 모델입니다. còn động cơ thì nó là constant power loss, tức là 그래서 항상 일정 이제 전력을 유지를 하게 되는데 thì nó là cái loại luôn luôn phải giữ tải cố định ấy. Thì tải của mình lúc nào cũng phải giữ một cái tình trạng là cố định. 그러다 보니까 이 전압하고 전류 관계가 Đây là điện áp với cả là dòng điện. 그러니까 계속 말씀드린 것처럼 전압이 떨어지게 되면 Nếu 전류가 올라가는 đây là điện áp và điện áp khi mà giảm xuống ấy thì là dòng điện là sẽ tăng lên. 이거 이해되죠? 그래서 전압이 떨어지게 되면은 전류가 올라가게 되니까 전류가 올라가면은 결국은 그 전동기에 가전류가 흐르는 거잖아요. 그러면서 이제 열이 발생이 되는 거고 Thế nên như thầy nói là khi mà điện áp mà nó không ổn định, nó bị giảm xuống, dẫn đến là dòng điện tăng lên thì dẫn đến việc là cái trục quay của mình nó sẽ bị nóng và động cơ của mình nó cũng sẽ nóng lên. 근데 이 전류는 사실은 부하에 발생이 되는 거예요. 부하 로드. Thì đây là dòng tải đúng không ạ? Lốt. 예, 로드. 부하에서 전류가 결정되는 거고 Dòng tải thì nó sẽ quyết định là dòng điện ạ. 이 전압은 Còn điện áp 그러니까 모선 전압 손의 전력 같은 게 모선 전압에서 결정되는 거잖아요. điện áp thì là quyết định do áp ở trên hệ thống đúng không ạ? Điện áp trên hệ thống. 그래서 아까 말씀한 것처럼 항상 주기적으로 그 손의 전력 전압이 정상 전압 유지하고 있는지 한번 체크를 하셔야 Thế 되고요. là lúc nào như thầy vừa nói lúc nãy là lúc nào mình cũng phải check xem là điện áp nó có ổn định và nó có bị hạ hay không. 또 그다음 대형 전동기를 기동하게 되면은 Để khi mà khởi động những cái động cơ dạng lớn 순간적으로 큰 부하가 모선에 물리기 thì 때문에 lúc này là một cái tải lớn nó sẽ truyền vào động cơ. 손의 전력계통 전압이 확 떨어집니다. Thế nên là 손의 전력계통 전압이 thế là hệ thống tải thấp thì sẽ dẫn đến là tải nó bị thấp xuống. 순간적으로 hệ thống 떨어졌다가 다시 이제 회복이 되는데 dần nó sẽ hạ tải một chút rồi nó sẽ hồi phục lại. 그럼 그 회복은 누가 시키는 건가요? Thì khi mà cái hồi phục này thì cái gì nó sẽ làm cho cái tải này nó hồi phục lại được? 전압이 떨어졌다 그러면 전압이 떨어진 걸 감지해서 전압을 올려줘야 điện áp mà nó 되는데 hạ xuống ấy, 그거 올려주니까 누가 하죠? thì để hồi phục lại thì ai hoặc là cái gì sẽ làm cho nó hồi phục lại được? Năng điện đâu? Dạ. Thì là hỏi là tăng điện áp đúng không? Dạ vâng, khi mà Thì trong trường hợp đó. mà điện áp nó bị giảm đột ngột ấy thì nó phải hồi phục lại điện áp cũ đúng không ạ? Thì người nào hoặc là cái
nâng đi học trong nước Không biết từ là không nước thì trong nước Dạ. thì lúc mà đi học thấp thì mình cần nó không đi học Cái áp nó sẽ bị hạ. Vâng, thì thầy mới hỏi là trong ổn định là dòng một chỉnh lại thì bị tức là 그 전류가 다시 그 정상화가 되면 그때는 전압이 자동적으로 올라가요. 그 보조변압기 OLTC 있죠? Mình có cái máy biến áp hỗ trợ không? nói là trước khi khởi động thì nếu mà đi làm thấp thì mình nâng đi làm lên thôi khởi động chứ không phải để đi làm Ý thấp. thầy bảo là lúc Lúc khởi động luôn đúng không? lúc khởi động rồi ạ. Khởi động rồi. Khởi động thôi không có lúc khởi động đúng không? 기동 때 전압이 갑자기 떨어진다는 얘기죠. 예. Đúng rồi, khi khởi động. Nhưng khi khởi động những cái động cơ loại rất là lớn ý, thì một cái tải sẽ phải tải lớn, dòng điện lớn nó đi vào để khởi động cái động cơ lớn đúng không ạ? Thì là sẽ dẫn đến là tải nó bị hạ đột ngột, xong rồi dần dần nó lại hồi phục lại. 그러니까 손해전력통의 용량이 충분하면 말씀드린 CEP나 이런 대용량 전동기를 기동해도 손해전력통의 전압은 거의 유지가 됩니다. Thường là điện áp, nếu mà điện áp ở phần cái hệ thống giữ điện áp tổn thất ấy, mà nó dung lượng của nó đủ thì kể cả khi mà mình vận hành những cái động cơ loại lớn đấy thì thường là tải nó cũng sẽ không bị giảm. 그렇지 않다면 대형 전동기를 기동하게 되면은 갑자기 큰 부하가 손해 전력통에 물리기 때문에 손해전력통 전압이 드롭됩니다. Nhưng mà nếu mà hệ thống tải tổn thất của mình dung lượng của mình không đủ lớn ạ, thì là dẫn đến là thì khi mà mình vận hành những cái động cơ loại lớn như vậy thì chắc chắn là tải nó sẽ tụt. 예, 그런 상황에서 이제 그 전압을 회복을 시켜야 되는데 그 회복을 시키는 역할을 하는 것은 바로 그 손해 변압기에 달려 있는 보조변압기에 달려 있는 OLTC가 작동을 해서 OLTC. OLTC tức là khi mà cái điện áp của mình nó bị giảm đột ngột ý, thì cái để hồi phục lại được điện áp của mình chính là cái máy biến áp hỗ trợ, cái OLTC ở máy biến áp tức là hỗ trợ. cái đó thì em hiểu về khi anh nói chị là thế này, nếu mà mình đặt máy biến áp mà ở chế độ men hoặc là auto á, thì nó sẽ hỗ trợ, nhưng mà trước khi mình khởi động á, thường là người ta sẽ tránh cái khởi động cùng lúc hoặc là mình đang điện áp lên lấy sẵn để mà mình khởi động. Đó là OLTC đó là nó phân áp á, mình điều chỉnh nó phân áp. Vâng, tức là ý anh là ngay từ đầu là mình đã nâng điện áp sẵn trước khi khởi động cái máy lớn rồi đúng không ạ? Thường là giống như những cái lớn là mình phải tránh khởi động cùng lúc và mình phải theo dõi điện áp một cấp quá thì mình phải nâng. Còn nếu mà để auto thì nó sẽ auto được, còn thì mình phải để chế độ máy thì mình phải tự điều chỉnh. 여기도 알고 있어요. 그래서 대형 전동기는 보통 동시에 이동 안 하고, 그래서 이동할 때는 전압이 미리 만약에 그 손해 계통이 용량 안 되면 미리 올리든가 아니면은 자동을 걸어가지고 아까 그 변압기 있잖아요. 그럼 떨어질 때 자동적으로 올릴 수 있게끔 그렇게 하고 있어요. 어쨌든 물론 그거 가장 중요한 말씀하셨는데요. 이게 지금 그 보조변압기가 담당하고 있는 부분은 주변압기 23.5에서 11kV로 만들어주는 게 보조변압기의 역할이에요. Cái máy biến áp bình thường là có máy biến áp chính và máy biến áp hỗ trợ đúng không ạ? Máy biến áp hỗ trợ thường 11kV. nó sẽ biến áp để xuống thành 12 kV đúng không ạ? Đấy là cái tác dụng chính của cái máy biến áp phụ. Gọi là Auxiliary Transformer là máy biến áp chính. Đúng không? Cái OLCE OLTC. OLTC. 그다음에 이제 11kV에서 480로 만드는 것은 뭐예요? 그냥 모두 변압기예요. 11kV에서 손해계통에 từ 12 kV xuống. 손해계 저전압을 만드는 것은 11kV의 모두 변압기 맞죠? Nó sẽ có 12 kV dùng được 480. Hai cháu dùng hai. Từ 12 xuống 400 11. Đấy là 11 xuống 400.
là cái vùng đó đúng không? là có cái một cái máy biến áp là cái máy biến áp là nhỏ. NLTC, not OLTC, máy biến áp. OLTC? NLTC. NLTC. 그래서 OLTC 아니고 NLTC. Cái đó là cố định thôi chứ nó không được điều chỉnh được, cái đó là cố định. 근데 그거는 자동으로는 안 되고 수동으로 하는데 수동으로 이게 전반적으로 그러니까 제가 가까이만 홈트가 제가 말씀드린 것은 전압이 낮으면 전동기 전류가 올라가서 전동기를 가열시키니까 전체적으로 정상적으로 운전될 때 전체적으로 보조 변압기에 설치해가지고 손의 모선까지, 손의 저항 모선까지 전압이 적정으로 전부 다 되도록 설정을 해줘야 된다는 nghĩa 거죠. là ý của thầy tổng kết lại là lúc nào mình cũng phải giữ áp ổn định và mình sẽ phải có cái máy biến áp bổ trợ như vậy trong trường hợp là áp thấp thì mình sẽ phải chỉnh nó lại, nó bị tụt áp thì mình phải chỉnh lại về áp ổn định. Tức là những cái hệ thống là nó sẽ có cái máy biến áp cũ, là máy biến áp có cái nấc phân áp mà cố định lúc này NLTC là cố định cho từng cái rồi là sẽ có cái Nó đó. sẽ có từng cái từng mình còn phải hạ cái điện áp từ 11 xuống 400 là phải qua cái máy biến áp. vâng, tức là động cơ nào cũng có. Còn anh hiểu sai vấn đề của thầy thôi. Vấn đề của thầy có phải là lúc khởi đầu động cơ đúng không? Động cơ lớn á thì dòng tăng đột ngột thì điện áp thấp đúng không? Thì ý của thầy trong cái quá trình khởi đầu đó thì tăng bị sụp đúng không? Thì có cái thiết bị bên nam bên mình điện. Đấy là thì thầy đúng rồi, anh Tức chỉ nói là đúng rồi đấy. ông thầy này đã nói là OLTC là từ trong máy biến áp mà tự dùng, chứ còn lại thì ông hỏi là có cái máy biến áp có OLTC điều chỉnh không, chứ Nghĩa không là phải là thầy đúng nó hỏi áp bên mình không, có cái đấy có đâu. không, và cái đấy chính là Là cái máy biến áp tự dùng là 11 ký á, từ 26 xuống 11 đấy, chứ không phải là 11 xuống là nó cố định rồi. Dạ. Nhưng mà nếu mà nó sụt áp từ trên xuống thì dưới này cũng sụt áp. 그럼 여기 뭐지 전압이 떨어지면 그게 있어도 밑에서도 떨어진다고. 떨어지는데, 그러니까 그 맨 위에서 OLTC가 다시 OLTC 정상 시켜주면 밑에 전압 이렇게 올라가요 같이. Nhưng OLTC nó tăng áp ở trên này lên đi thì ở cái áp ở dưới nó cũng sẽ tăng theo. Đấy là ý thầy là như vậy. Tức là mình có cái đấy để khi mà trong trường hợp vận hành cái động cơ lớn nó bị hạ áp thì OLTC nó sẽ tăng tải và tăng tải dưới lên Trên luôn. máy biến áp tự dùng đấy là Áp sử dụng cái máy biến là áp 23 Việt Nam xuống 11, xong 11 xuống 11 không xuống 4. dưới 4 này là không có, dưới này là chỉ cố định thôi chứ không có tự điều chỉnh nữa. 그 밑에 거는 그 자동은 안 되고 그 고정으로 되어 있고. 고정으로 되어 있어. 밑에 거 고정으로 되어 있어도 그러니까 처음에 초기 설정만 잘 돼 있다면 고정으로 되어 있어도 위에서 전압이 다시 올라가기 때문에 밑에 전압 같이 올라가게 돼 있어요. Nghĩa là đúng là kể cả nó cố định nha, ngay từ đầu mình setting nó ổn rồi. 한 회로에 Thì là 한 kiểu 회로. ở bên trên là nó hạ, nó tăng lên thì ở bên dưới nó cũng sẽ tăng lên theo cái mà mình đã set mà cố định sẵn rồi. Đúng rồi. 자, 다음 7번째는 이제 단순하게 소리가 나는 경우인데요. 잘 아시다시피 베어링 되는지 아니면 전중 내부에 루즈 파트가 있다든가. Ví dụ như là những cái trường hợp tiếp theo là trường hợp ví dụ mà có tiếng ồn quá mức khi mà mình khởi động khi mà mình chạy máy á, thì có thể là do hư hỏng cổ vi hoặc là có một bộ phận nào bị gãy hoặc là bị lỏng. 그다음에 여기 한 가지 이제 자기적인 언밸런스라는 얘기가 나왔는데요. Hoặc là có một cái phần là mất cân bằng điện hoặc là điện từ. 우리가 이제 자기적으로 언밸런스가 돼도 전동기에 소음이 납니다. Nếu mà mất cân bằng điện từ thì nó cũng làm cho động cơ của mình nó bị có tiếng ồn nhiều. 전동기 조립이 잘못해가지고 휴전자하고 고정자 사이에 공급이 일정하지 않는 경우. Ví dụ như là khi mà lắp ngay từ nhà mình lắp đặt định mà làm cho cái cuộn dây với cái stator của mình cái khoảng cách của nó không được chuẩn á. 물론 그런 경우는 잘 발생되지 않지만 어쨌든 간에 정확하게 조립을 할 때는 그 베어링과 그 축과 센터를 잘 맞춰가지고 Thì thường là cũng ít khi trường hợp đấy lắm, nhưng mà khi mà lắp đặt nó vào thì cái vòng bi và cái trục của mình lúc nào mình cũng phải lắp nó cân bằng với nhau. 근데 입자의 공급이 돼야만이 그 자기적으로 원바란스가 안 생기고. Thì mình phải nó sẽ có một khoảng cách nhất định nha, khoảng cách quy định thì mình phải lắp đúng cái khoảng cách quy định của nó thì cái độ cân bằng của nó mới chuẩn.
다음에는 그 8번째로 이제 모타의 그 선수 전류가, 항전류가 모타의 전류가 어바란상하는 경우입니다. Và tiếp theo là cái dòng dây hoặc là dòng pha của động cơ nó không cân bằng. 가장 근본적인 원인은 이렇게 전류가 언밸런스 날 수 있는 경우는 전동기의 저항이 차이가 나는 경우입니다. Thì cái dòng dây hoặc là dòng pha của động cơ nó không cân bằng thì dẫn đến là điện trở nó sẽ không cân bằng. 그래서 이런 경우에는 우리가 항상 그 아까 여기도 말씀드렸지만 전동기의 저항을 재서 그게 언밸런스가 5% 이상 벗어나면은 그 뭔가 조치가 필요한 거고요. Giống như thầy có vừa nói là lúc mà mình cũng phải đo điện trở ở ba cái quận ở bên trong ấy, để nó lúc nào nó cũng phải cân bằng, không được quá nặng, nghĩa là nó không được chênh lệch quá 5%. 또 한 가지 이제 우리가 현장에서 겪을 수 있는 이제 경우가 이제 전동기의 단자 연결 부위가 좀 이렇게 ABC상에 가는 경우에 한쪽이 저항이 높다든가 이런 경우에는 언밸런스가 생길 수 있습니다. Hoặc là kết nối dây dẫn kém hoặc là có lỗi thì cũng dẫn đến là việc là dòng dây hoặc là dòng nó bị mất cân bằng ạ. 근데 그걸 이제 전적으로 이제 많이 언밸런스가 생기면 그런 저항이 극도로 만들어주는 그런 작업들을 해야 됩니다. Nếu mà nó bị mất cân bằng như vậy thì 저항 다시 맞추는 저항은 그러니까 많이 실질적으로 전기 자체의 건선의 저항을 맞추는 건 쉽지 않은데 예를 들어가지고 터미널 부위에 문제가 있어가지고 저항이 차이가 난다. 그런 trong 경우에 trường hợp 이제 ví dụ như là các cái điện trở của các cái dòng của cái dây nó không cân bằng ấy, thì để mình điều chỉnh lại sự cân bằng thì nó hơi khó. 어떻게 맞춰? 그럼 터미널 부위 다시 연결작업 다시 해야죠. 다시 연결작업, 다시 터미널을 연결 Như 다시 vậy 해가지고. mình sẽ phải tháo ra kết nối lại một cái terminal lại từ ABC phải kết nối lại cả ba cái cuộn dây để cân bằng lại điện trở. 다음에는 이제 과도하게 전동기 슬립이 생기는 경우입니다. Thì nó trường hợp tiếp theo là cái độ trượt động cơ tăng tại điểm tải không đổi. 전동기 슬립이 뭐죠? Mọi người biết là độ trượt động cơ là gì? 그때 많이 배웠잖아요. Động cơ nó bị slip bị trượt. Sao? Mọi người đều biết là động cơ trượt là gì đúng không? Ai biết? 전동기 슬립 벗어난 경우는 어떤 경우일까요? Nếu mà cái độ trượt này nó bị quá thì là như thế nào? Không. Chân đi slip. Trường mà lớn quá thì nó ảnh hưởng đến cái vòng quay của motor. Chân đi slip thì nó một hoàn 전동기 슬립이 오버되는 경우. 우리가 전동기 슬립을 보통 0에서 1%를 보잖아요. 0에서 1%. 네, 정리됐을 때 우리 전동기 슬립이 1이고, 맞죠? Độ trượt thì thường là từ 0 đến 1 thôi, 1%. 0에서 1% 얘기한 거죠. 슬립 아니면 그러니까 전동기 슬립은 정리됐을 때 1이고, 맞죠? 기존 운전 중에는 거의 0에 가깝습니다. cái độ trượt của nó, ví dụ như là khi mà dừng ấy, thì slip 1 tức là nó là 1, còn khi mà vận hành thường là slip của nó sẽ về, độ trượt của nó sẽ về 0. 전동기가 이제 이 슬립 범위를 벗어나는 경우죠. Thì trong trường hợp mà nó vượt quá cái độ slip, cái độ trượt này ạ. 전동기의 슬립을 벗어나는 경우 이렇게 변화를 이렇게 감소한다든가. Ví dụ cái độ trượt của nó bị vượt quá cái loại cho phép ấy, thì là thường là có thể là thứ nhất là do giảm bị áp đầu cực động cơ, giảm điện áp ở cái terminal ấy ạ.
전압이 자세히 기대합니다. 토크. 네, 토크. Cái thúc thì nó sẽ ảnh hưởng đến chấn áp, 네, 전압. nó sẽ ảnh hưởng đến điện áp. 그 전압이 떨어지면은 Nếu mà điện áp nó giảm 토크가 줄잖아요. thì thúc nó sẽ giảm theo. 토크가 주니 전동 토크가 주니까 부하에서는 원하는 토크는 이만큼인데 전동기에서는 그 토크가 떨어지기 때문에 전동기 슬립이 벗으면 전동기 과부하가 되는 거죠. 그러면서 전동기 슬립이 더 넓어지죠. 네. 끝났어요. 안 돼? 네. 또 예전에 생각하면 오케이, 썼어요. 못해요. 전동기 전압이 감소하게 되면 Nếu mà điện áp ở động cơ nó giảm 얘 같은 관계에 의해서 전동기 토크가 감소하게 됩니다. thì cái thúc của cái máy động cơ của mình nó cũng sẽ giảm theo. 그럼 전동기는 과부하가 되는 거죠. Thế thì lúc này là động cơ của mình nó sẽ bị vận hành quá tải đúng không? 그러면 전동기 슬립이 Thế 이제 thì lúc này cái độ trượt của 감소하는 그런 độ trượt của động cơ nó cũng sẽ bị quá. 네. 슬립이 증가한다고 하잖아요. 전기 쪽으로 가는 거니까요. 일쪽으로 가는 거니까. Thì nó bị quá tức là nó quay trở ngược lại về phía 네, đầu. 그런 경우도 있고요. 네, 과도하게 부하가 증가하는 경우도 이제 아까 말씀 것처럼 Cũng 슬립이 tăng 건강 tải 슬립이 못하는 경우도 있고. tăng tải của thiết bị hoặc là cái 일단 뭐 어떤 데미지 같은 경우도 있는데 여기서 말씀 것처럼 터미널 전압 유지하는 게 굉장히 중요하다고 계속 제가 말씀드리는 건데요. giống như thầy cô nói là do tăng điện áp ở cái terminal ở cái đầu dẫn ạ. 네. 그다음에 이제 모터 스톨. 뭐 스톨은 여러분 잘 아시죠? 전기 기동을 했는데 멈춰 있는 게 그 스톨인데요. 이게 뭐 과도하게 부하가 큰다든가 Thì động cơ nó bị dừng khi mà tải quá nặng ạ. 데미지 로타나 많이 데미지 Có thể là 있는 do tải quá mức này hoặc là do hư hỏng dây cuốn stator 네. hoặc là do hỏng rotor cũng sẽ dẫn đến ạ. 네, 다음에 이제 모터 프리벤티브 메인테넌스에 잠깐 언급하겠습니다. Tiếp tục là sẽ là bảo trì phòng ngừa cho 이거 전동기에 사실은 bảo trì và 예. bảo dưỡng cho động cơ ạ. PM은 여기 지금 미국 그 전력연구소 나온 보고에 따르면 견학을 Đây là 따라가지고 theo cái báo cáo của bên cơ quan của Mỹ ạ. Thì 네. các 이런 cái 주기로 hạng PM và các cái tần suất ạ. 이런 주기로 PM을 하시면 되고요. Thì mình có thể xem là 네, các 흥분을 hạng 이제 PM như thế nào và mình sẽ phải kiểm tra theo thời gian như thế nào là cái trang trước ấy. 한국별로 이제 이렇게 이런 특징을 가지고 있는데 Là tùy từng hạng mục đặc điểm của các phương pháp PM ấy ạ, là tùy từng hạng mục trên mọi người thì mình thấy là mình sẽ phải có những cái đặc điểm như nào ạ. 사실 대부분은 이런 바이브레이션 분석이나 오일 분석 이런 것들은 그 PM 조각, 제 같은 경우에는 PM가 따로 있어가지고 주기적으로 이런 그 프리벤티브 PM 작업을 하고 있습니다. Như ví dụ như là phân tích dung hay là phân tích dầu ạ, thì là ở Hàn Quốc là họ có bộ phận PM riêng là để phân tích sẽ phân tích theo điểm chu kỳ. 근데 그래서 좀 여러 사람 촬영을 지금 얘기를 하고 있는데 Hoặc là có thể ví dụ như mình kiểm tra mình có thể chụp ảnh nhiệt để 전동기에 여러 사람 촬영은 사실은 작업이 크게 효과가 없을 것 같은데 nhưng mà theo thầy thì là chụp ảnh nhiệt khi mà kiểm tra động cơ thì nó cũng không có tác dụng gì lắm. 그때 이런 것들은 주기적으로 써먹을 여러 사람 촬영을 해서 계속 관리 데이터 관리 하시면 그것도 도움이 될 겁니다. Nhưng mà nếu mà mình chụp ảnh nhiệt theo chu kỳ từng thời gian mà mình sẽ xếp data lại để sau này mình xem lại thì nó cũng sẽ có giúp ích cho việc là kiểm tra cái động cơ của mình. 네, 루브리케이션 관련되는 프락스를 참조하시면 돼요. Cái tài liệu liên quan đến sử dụng liên quan đến môi trường rồi liên quan 그 다음에 có thể xem trên tài liệu của thầy ạ. 그다음에 이제 대형 전동기, 라디오 대학한 지금 여기도 지금 12kV 모터 사용하고 있는데 Và 보통은 tiếp theo là việc chuẩn đoán cho các cái động cơ công suất lớn ạ. 보통 4kV 이상 모터 보안 모터는 각 10년 정도 운전하게 되면 이제 이런 전환주단을 하게 됩니다. Thường là sau những cái động cơ lớn mà sử dụng trên 10 năm rồi thì mình sẽ phải kiểm tra hệ thống cách điện của động cơ ạ. 이런 전환주단을 통해서 이렇게 여러 상태를 판단하고 Rồi mình có thể đánh giá cái trạng thái suy giảm của nó như thế nào. 그다음에 남은 잔여 수명을 예측할 수가 있고요. Thì mình ngoài
ngoài ra mình vẫn có thể đánh giá là cái tuổi thọ còn lại của 그러면 nó bao nhiêu. 테스트 이후에 향후 이 전동기가 운전될 수 있다. 어떤 신뢰성을 확보할 수 있습니다. Thì kiểm tra mình sẽ đảm bảo cái độ tin cậy khi mà vận hành trong cái thời gian tiếp theo. 우리가 전운전할 때 테스트하는 아이템, 테스트 아이템은 이와 같습니다. Đây là các cái khi mà chẩn đoán cách điện cho động cơ công suất lớn thì mình sẽ có nhiều hạng mục cũng như là phương pháp như bên trên. 기본적으로 전운전 테스트 아까 아티클 코드 나왔는데 스탠더드 43. Thì khi mà kiểm tra thì mình sẽ thấy có ví dụ như vừa nãy thầy có nói là các cái cốt ấy. Ví dụ như khi kiểm tra IELTS là sẽ có cốt là chỉ 40 ấy, của IEEE ấy. 그다음에 PI 테스트. Rồi test PI. 이런 테스트를 통해서 과학 전동기에 대한 건전성을 확보를 하고 Thì thông qua những cái bài test như ở trên hình ấy, thì mình có thể kiểm tra được cái độ hoạt, cái mức độ hoạt động của động cơ loại lớn ạ. 예. 다녔으면 전동기가 얼마나 수명이 남아있는지 이런 것도 예측할 수 있습니다. Và mình cũng có thể dự đoán được là cái tuổi thọ còn lại của cái động cơ này nó còn bao nhiêu. 예, 제가 지금 PPT 준비한 건 여기까지고요. 영상을 좀 보겠습니다. Thì thầy đây là bài giảng toán bộ hôm nay của thầy và thầy sẽ có thêm một cái phần hỗ trợ bên ngoài về những cái trường hợp. 제가 그 PPT를 못 뜨고 기존에 있는 프린트물을 쓰다 보니까 조금 상태가 좋지는 않습니다. Cái file này là file bên Hàn của thầy thì thầy không chuẩn bị trong file PPT và không chuẩn bị trong file PowerPoint được. Mà thầy có xem cái bản ở bên Hàn. 대형전동기의 권선은 그 오른쪽 그린 것 같습니다. Thì cái cuộn dây của bên thì có thế không thì 네, 대형전동기. của động cơ công suất lớn ạ. Được sẽ nó sẽ giống như ở trong hình ạ. 이런 권선을 이렇게 만들어서 그 고정자 슬롯에 삽입하는 거고요. Nó sẽ có từng cái thanh như này nối vào thành một cái cuộn. 네, 권선의 구조는 이와 같이 2층권으로 되어 있습니다. 흥부권선과 하부권선. Thì mỗi cái thanh cuộn này nó sẽ có một phía trên và một phía dưới ạ. 이게 작은 그 하나하나가 소선입니다. 스트랜드. Mỗi nó bên trong nó sẽ có một cái thanh nhỏ ở giữa bên trong như vậy, nó xếp vào với nhau. 이것은 이제 하나의 선이고요. 전체적으로 하나 턴이에요. 이게 하나 칸이 턴. Một từng dòng như này thì nó được gọi là thơn ạ. Từng hai cái xếp vào với nhau từng dòng như vậy nó được gọi là thơn. 하여튼 고정자 권선은 구조는 이렇게 되어 있고요. Nó sẽ như thế là nó sẽ xếp chồng từng cái dòng với nhau như vậy. 영장 권선이 고장나는 원인으로서는 우리가 그 소선과 턴 절연물의 열화, Ví dụ như thường là nếu mà do cái cuộn này bị hỏng thì có thể là do những cái thanh nhỏ, cái cách điện của những cái thanh nhỏ nó bị hỏng. 여기서 말씀드린 그 한 턴이 이제 절연물이 절연 연화가 되면서 Hoặc là những cái thơm, mỗi cái thơm này nó sẽ được có cách điện. 지락고장으로 이어집니다. Thường là nó hỏng là do việc là cái cách nối đất của nó bị có gặp vấn đề thì sẽ dẫn đến là hỏng phần cách điện giữa những cái thơm này. 그다음에 이 하나의 턴 싸고 있는 절연물이 주 절연물인데요. Và mỗi một cái thanh như thế kia nó cũng sẽ được quấn một cái lớp cách điện ở bên ngoài đấy, mọi người có thể nhìn thấy ạ. 그 아래 그림을 보시면 Nhưng mọi người nhìn thấy trên hình ạ. 이 한 칸 한 칸이 다 동선입니다. 동선. Ở giữa sẽ là những cái dây đồng ở giữa, những cái từng chỗ là sẽ một là cái dây đồng. 까만 부분이 이제 주 절연물이고, Cái phần màu đen ý, thì sẽ là phần cách điện chính ạ. 그다음에 동선과 동선 사이에 있는 절연물 소선 절연물이라고 합니다. Những cái phần đen ở giữa những cái dây đồng này nó cũng là một phần cách điện gọi là cách điện phụ ạ.
이런 저력물이 이제 내부에 오래 운전하게 되면 내부에 이제 작은 그 구멍이 보이드가 Nhưng cái phần 생깁니다. lớp của cái trụ đấy á, nếu mà sử dụng trong một thời gian dài thì nó có thể là nó bị thủng lỗ 네. cách điện đó. 이것은 지금 그 전동기 고정자 본선으로부터 터미널까지 단자를 우리가 끌어내기 위해서 Đây là họ sẽ tháo cái cận dây ra khỏi ra khỏi cái terminal. 이와 같이 전동 상부에 이렇게 그 선을 이렇게 딱 원형 형태로 인출하게 됩니다. 인출. Kiểu 동그랗게 동그랗게 밖으로 나온다. thì nó sẽ là những cái cuộn này nó sẽ hình tròn này đúng không ạ? Là họ sẽ tháo cả cái cuộn này ra bên ngoài. 네, 이런 부분에서 지금 고장이 난 사례고요. Thấy cái phần mọi người có thể thấy ở bên cạnh như là cái hình là cuộn dây nó bị hỏng ạ. 고장난 지금 모습입니다. Đây là cái phần nó bị hỏng trong cuộn. 사실은 지금 이 전동기는 이 테이프를 이렇게 붙여가지고 이렇게 바인딩을 하면 안 되는데 Nhưng mà mọi người có thể nhìn thấy là nó được cố định bởi cái silicone này là 실리콘 튜브인데 nó sẽ được cố định bởi những cái ống silicone ấy, nhưng mà đáng nghĩa là nó sẽ không được cố định bằng ống silicone trong đường không được cố định như vậy. 이격거리가 유지가 안 돼가지고 그 선 사이에 부분 방전이 발생이 됐고요. Thế nên là nó dẫn đến việc là không cách điện được những cái lớp silicone này. 열이 방출이 안 돼가지고 과열된 사례입니다. Thế là dẫn đến là việc là quá nhiệt và không thoát nhiệt được. 그래서 혹시라도 여러분 발전소에 효성 전동기, 대형 전동기 있으면 나중에 이분을 유심히 보시기 바랍니다. Nếu mà mọi người có sử dụng cái động cơ của trong loại lớn ấy, thì mọi người cũng nên để ý những cái phần cố định bằng silicone như vậy. 여기가 정비 전에는 이렇게 그 선이 굉장히 그 가깝게 바인딩이 되어 있는데 Còn cái trường hợp này 잘 안 보이거든요. 정비원이 이렇게 간격을 두고서 바인딩을 했습니다. khi mà kiểm tra bên trong ấy thì sẽ thấy từng mỗi cái cuộn này nó được gắn vào rất là sát với nhau ạ. 혹시 Nhưng mà khi mà sửa xong ấy thì là sẽ phải để từ khoảng cách giữa từng cái cuộn dây. 처음에 더 주는 거죠. 이렇게 간격을 둔 거죠. 이게 Nhìn mọi người nhìn đến hình ảnh bên tay phải ấy, thì sẽ thấy là những cái cuộn tròn này nó gắn rất là sát vào với nhau như này. Sau khi họ sửa xong ấy, thì nó sẽ phải để tách từng cái cuộn dây này, nó có một khoảng cách ở giữa nhưng mà không được để sát vào với nhau. 그래서 대형 전동기 혹시 정비할 기회가 있으시면 이 부분을 좀 유심히 보시기 Nếu 바랍니다. mà mình có dùng cái động cơ loại lớn của hiệu xong ấy, thì sau này mình nên để ý đến những cái phần như thế này khi mà trong lúc sửa chữa là những cái cuộn này có bị sát vào với nhau quá hay không. 이건 전동기 단자함 내부 고장 사례입니다. Đây là lỗi hỏng cái terminal này. 네, 전동기의 터미널 부위가 Cái hỏng cái phần terminal của động cơ ạ. 네, 과열로 인해서 이렇게 다 Nó bị quá nhiệt 떨어졌습니다. thế là nó bị đứt hết ra như vậy. 예, 원인은 이제 여기서 지금 그 케이블을 연결하는 터미널의 러그가 이 케이블보다 작으니까 여기에 지금 다른 그 금속을 집어넣어서 지금 압착을 한 상태입니다. Có thể thấy là phần kết nối giữa cái cuộn dây với cả cái terminal nó sẽ có một cái là cái lock ấy. Thì cái khối thép này là cái khối kim loại này nó bé hơn là cái cuộn dây, thế nên là họ nhét thêm một cái lớp để đệm để cho nó vừa nhau vào đấy. Mọi người có thể nhìn thấy cái phần màu đỏ bên dưới không? 그래서 우리가 일반적으로 그 애플이 자료에 따르면 이런 C타입 클램프는 사용하지 않는데 여기는 C타입 클램프를 사용해서 압착을 Theo quy 했습니다. định của EPI thì là mình không được dùng cái cream dạng chữ C, nhưng mà ở đây thì là họ lại dùng cái dạng chữ C như vậy. 이와 같이 압착 방법이 터미널의 압착 방법이 부적합하면 언제든지 Khi 터미널에서 việc kết nối các cuộn với cái terminal này mà nó kết nối không đúng thì cũng có thể xảy ra những cái vấn đề ở động cơ của mình.
네, 터미널 접촉 분장에 의해서 가해될 수 있는 가해가 될 수가 있습니다. Thế nên là khi mà giữa kết nối giữa quận với cả cái terminal mà kết nối không đúng thì có thể dẫn đến việc là quá nhiều ạ. 실제 우리가 아무리 그 금속을 잘 접촉하더라도 실제 그 금속의 절도 흐르는 부분을 확대해 보면 이와 같은 형태를 띱니다. Kể cả 이해가 우리가 아무리 두 개의 금속을 접촉을 잘 해도 두 개의 금속 사이에 이렇게 그 절도가 흐를 수 있는 부위는 절도가 흐르는 부위는 그림과 같다고. Tức là kể cả mình có khi mà hai cái đoạn kim loại mình có kết nối vào với nhau ấy, dù mình có kết nối, mình có nối nó rất là tốt rồi đi chăng nữa thì kể cả dòng điện nó cũng chảy qua giống như ở trong mình ấy. 그러면서 이렇게 접촉이 작은 부위로 많이 절고 흘러가니까 여기서 가열이 발생된다는 거예요. Thì những cái dòng điện nó đi qua những cái vùng mà hẹp như vậy thì nó sẽ dẫn đến là nóng lên quá nhiệt. 그래서 그 접촉장의 크기와 압축력의 관계는 이런 관계식을 갖고요. Thì nó sẽ có công thức tính ở là RC bằng C chia cho S Fe thì tính cái điện trở của cái phần kết nối này. 이 컨택의 접촉의 힘이 작으면 작을수록 이 컨택 저항이 작으면 컨택 저항이 증가하는 그런 특성을 보입니다. Thì sẽ tính là nếu mà cái phần 접촉 부위가 작으면 접촉 힘. nếu mà cái lực kết nối của mình ấy thì càng lớn thì điện trở 힘이 크면은 힘이 크면 접촉장이 접촉장이 또 커요? 작죠. 아니 힘이 크면 힘이 크면 접촉장이 작고 네. 반비례가 아니라 힘이 크면 접촉장이 작잖아요. 힘이 작으면 접촉장이 작고. nếu mà cái phần kết nối nó càng nhỏ thì là cái vấn giá lượng 장애 누르는 힘. 네. 누르는 힘이 작으면 네. 접촉장이 커지는 장애 작으면 장 힘이 작다. 네, 힘이 작다 아는데 그 뒤편은 힘이 작으면 접촉장이 증가하고 증가. 접촉 장애 접촉 저항. 아 저항은 안 여기 되는 있잖아. 여기 레지스탄트. nếu mà cái lực của kết nối nó càng lớn ý, thì là điện trở của cái phần kết nối nó càng lớn theo. 그리고 이와 같이 그 접촉장에 의한 그 열이 어느 일정 수준을 넘어가면은 nếu mà nhiệt độ của cái phần kết nối này nó quá một cái điểm nào đó 네, 접촉 열이 갑자기 폭주하면서 thì nhiệt độ của cái phần kết nối này nó tăng đột ngột ạ. 손상되는 게 일반적인 접촉장에 의한 그 손상 원리입니다. Thì nó là nguyên lý cơ bản của việc là điện trở cái phần kết nối nó quá cao cũng khiến cho nhiệt ở cái phần kết nối nó cũng cao theo và nó sẽ làm hỏng cái phần kết nối của mình. 그래서 그 터미널 같은 거 이런 문제는 사실은 시운전이 끝나고 초기에 이제 이런 문제들이 많이 발생할 수가 있거든요. 그래서 Những cái phần này thì cũng có thể là hay xảy ra khi mà sau khi mình vận hành thử xong ấy là những cái vấn đề này có thể xảy ra. 뭐 여러분들이 사실은 그 직접 그 터미널을 연결하는 걸 직접 보지 않으면 사실은 발견하기 어려운 부분인데 어쨌든 간에 그 접촉이 잘못되면 이렇게 가열돼서 Nếu mà mọi người mà không trực tiếp kết nối giữa cái động cơ với cả cái phần này với cái terminal thì rất là khó nhìn thấy những cái bộ phận kết nối như vậy. Nên là trong thời gian vận hành đầu thì sẽ khó phát hiện ra, nhưng mà về sau ấy thì nó cũng có thể xảy ra những cái vấn đề ở động cơ mình khi mà kết nối giữa quận với cả cái terminal không tốt thì mọi người biết là có những cái vấn đề này để sau này mình tham khảo thêm. 그래서 케이블 연결할 때는 케이블 사이즈에 맞는 넉으로 설정을 하고 Khi mà kết nối cable trên dây cáp thì mình sẽ phải dùng cái phần kết nối phù hợp với cả dây cáp mà mình kết nối. 그다음에 그걸 연결할 때는 전용 도구를 사용을 해서 연결을 해야 되고요. Và khi mà kết nối thì mình sẽ phải dùng dụng cụ phù hợp để kết nối cái dây cáp này. 이와 같이 터미널 박스에 점검 창을 설치해서 정상 운전 중에 여러 장을 통해서 그 연결 상태를 확인할 수가 있습니다. Mình có thể lắp một cái thiết bị ở bên ngoài ở cái box của cái terminal ấy, để mà kiểm tra là cái kết nối của mình có tốt hay không. 예, 시간이 좀 됐는데요. 여기까지 제가 말씀드릴 건 말씀드렸고요. 질문 있으면 질문하세요. Mọi người có câu hỏi gì với thầy không mà mình đã kết thúc bài học ngày hôm nay rồi ạ? Đây.